giỏi quá. Cả nhà chúng ta đã có siêu thị 600 mét vuông rồi. Cha ngốc, ha ha, mẹ tốt nhất. Tiểu cô nương khả ái. Đánh cha nữ chủ và làm tổn thương nữ chủ. Xé quần áo mới của nữ chủ. Tiếng len canh nghèo nàn. Đến chuột cũng lắc đầu. Không ngờ anh ấy lại thay đổi diện mạo chỉ trong một chiêu. Đón được con trai của cố hoàng đế. Làm giàu không còn là giấc mơ nữa. Đây là đâu? Chẳng lẽ tôi là một người trưởng thành còn bị bắt cóc bán đến vùng núi này? Vợ con tôi đâu? Diệp Đại Cường vội vàng nhìn xung quanh. Cuối cùng cũng nhìn thấy Lý Tiểu Đình. Và Diệp Đại bảo nắm trên mặt. Người phụ nữ này rất giống vợ tôi, nhưng vợ tôi hơn 40 tuổi rồi. Cô gái này nhiều nhất là 30, và cô bé này trông cũng khoảng 3-4 tuổi. Nó giống hệt con gái tôi khi còn nhỏ. Mặc kệ đi, thử xem. Anh điên à? Anh là chồng tôi, phải không? Vợ em làm anh sợ chết khiếp. Anh thật sự rất sợ đây không phải hai người. Làm sao anh có thể sống được? Thật tuyệt vời, vợ có thể cho anh ôm không? Diệp Đại Cường ôm Lý Tiểu Đình bú lên. Diệp Đại bảo nằm trên mặt đất đều bị đánh thức. Làm sao chơi điện thoại di động cũng có thể ngất xỉu được? Lẽ ra ta không nên ăn chiếc bánh nào? Ai đây? Đau đầu quá. Diệp Đại Cường nhìn chăm chăm Diệp Đại Bảo để xác nhận đây có phải là con gái mình hay không. Hắn ta đã nghĩ ra một mẹ nhà vô bao bọc con hổ. Ngươi là một em bé dễ thương, khi nào có trăng sáng? Nhìn lên trên đầu mình. 1.415.920 thử ghi nhớ đi. Tiểu Đình là con gái chúng ta. Nhưng Đại Bảo, lần sau đừng nói bố con là em bé dễ thương nhé. Diệp Đại Bảo lúc này mới nhìn rõ tình hình trước mắt. Tình huống này là gì? Không phải con thức khuya chơi điện thoại sao? Mọi người có cần làm như vậy để con phải sợ không? Gia đình chúng ta không có bất kỳ tài sản nào thừa kế, nên đừng thử thách con theo hướng cực đoan này. Con không ngốc. Chuyện nhỏ này mà còn dùng sức như vậy để diễn một vở kịch. Sau này con chơi điện thoại ít hơn, tập thể dục nhiều hơn được không? Đừng diễn nữa. Diệp Đại Bảo nói chuyện nửa ngày, lúc này mới nhận ra vẻ mặt của bố mẹ rất kỳ lạ. Nó giống như bị táo bón. Chúng ta chắc là gặp phải chuyện rắc rối rồi. Giống như những gì em nhìn thấy trên tivi vợ à. Chúng ta xuyên không đến thời cổ đại rồi. Không thể nào, chuyện ấy sao có thể có thật trên thế giới này? Tất cả đều là giả. Tất cả đều là mù quáng. Vậy em nói xem thân thể chúng ta giải thích như thế nào? Không có gương. Em mà xem bàn tay của em, nhìn anh và con gái xem. Quên nó đi, chỉ cần chạm vào mặt em, không còn nét nhăn nữa. Phụ nữ của Nhiên quan tâm nhất vẫn chính là khuôn mặt mình. Lý Tiểu Đình vội vàng sờ vào mặt. Chúa ơi, không còn nét nhăn nữa. Các đường trán, đường mắt và nét nhăn trên mũi đều biến mất. Thật sự là biến mất rồi. Xuyên không qua thế giới này có ảo lắm không? Bố ơi, con rất nhớ siêu thị lớn 600 mét vuông của chúng ta. Diệp Đại Bảo nghĩ đến đồ ăn vặt, không khỏi chảy nước miếng. Nhưng giây tiếp theo, sao ta về do? Đào ảnh sao? Ba mẹ ơi! Diệp Đại Bảo lớn tiếng gọi ba mẹ mấy tiếng, nhưng không có phản hồi. Cô ấy hoảng sợ ngay lập tức. Nhưng cũng đã đến rồi, ăn no rồi tính sau. Không, ta phải quay lại. Nếu không cha mẹ sẽ buồn và tuyệt vọng biết bao. Vừa mới ở dưới bàn để quay về. Bạn thân mến, ta muốn quay lại. Thật sự đã trở lại rồi. Ba mẹ tốt quá. Chúng ta có không gian. Con cái, không gian là gì? Không gian. Diệp Đại Bảo giải thích cẩn thận cho bố mẹ. Diệp Đại Cường, Lý Tiểu Đình vẻ mặt bị sốc. Đại Bảo, ý con là siêu thị của chúng ta cũng đi theo chúng ta sao? Con có loại chuyện tốt như thế này sao? Diệp Đại Bảo thấy vậy lại chui vào đáy bàn, trong lòng thầm nghĩ về siêu thị. Quả nhiên lại mang về một đống đồ ăn vặt. Hai vợ chồng trên mặt cuối cùng cũng nở nụ cười. Cuối cùng cũng có chút chuyện vui rồi. Đúng rồi, vợ. Nghe anh nói, trước tiên đừng chạy lung tung. Chúng ta không biết ai cả, đừng cũng không biết. Tính cách không giống nhau, rất dễ lộ bí mật. Đừng để bị bắt và đối xử như một con quái vật vậy. Một nhà ba người, không ai đi đâu. Đã lâu lắm rồi mấy người mới tỉnh dậy, vẻ mặt đều là ngốc nghếch. Tiêu hóa ký ức, tiêu hóa xong trên mặt càng biểu thị sự choáng váng hơn. Ngạc nhiên, bố mẹ, con đoán bố không bị táo bón, cũng chính là có trí nhớ rồi. Ôi, cái thân thể này của tôi giống như là công cụ bị người ta điều khiển. Không sao, đi tìm ngôi làng nào đó thôi. Rất rồi do hai nhà Hứa Kiến và Chu Thị gây ra. Thật ngu ngốc. Em cũng không khá hơn là mấy, đi bộ cũng bị ngã. Cứ như vậy, đầu em như bị vỡ ra, suýt nữa thì thành con nóc rồi. May ba mẹ bán nồi sắt để cứu em. Bố mẹ vô cùng thất vọng. Anh trai và em trai cũng ghét em, cuối cùng tách ra. Con cũng đã nhận được đó. Con thích một anh chàng trong làng tên là Hứa Minh. Trên đường đi bị chặn đường, con bị chặn ở trong nhà để cung cấp thực phẩm và đồ uống. Người ta chưa bao giờ để ý đến con. Khi biết anh ấy thích Trương Mẫn, con còn đi xé quần áo của người ta. Có rất nhiều chuyện buồn cười. Ba người họ im lặng sau khi đã tiêu hóa hết ký ức của mình. Cô bé độc ác, đánh cha nữ chủ và làm tổn thương nữ chủ, xé quần áo mới của nữ chủ. Tiếng len canh nghèo nàn, thực sự rất khốn khổ. Thật xấu hổ khi phải ở lại đây. Sau này còn làm sao ra ngoài được? Ba mẹ, kiếp trước hai người của thật đã làm điều ác. Chúng ta đã làm gì? Cả đời chưa từng làm chuyện xấu. Bố mẹ con lúc còn trẻ luôn làm những việc tốt. Đứa trẻ rơi xuống nước, được bố con cứu lên.
Là người tốt không được báo đáp thì thôi, còn rơi vào kết cục như thế này, cho dù muốn xuyên không. Đừng nói về hoàng tử và quý tộc, cho dù vẫn là nông dân, vậy cũng phải là người trung thực. Chuyện gì thế này? Ấy ya, thật là khổ quá gì. Bố mẹ, con không có ý đó. Ý con là bố mẹ đã sinh ra con, cái thứ chết tiệt đó. Nơi này là nơi trong tiểu thuyết con đã đọc. Cả nhà chúng ta đều là nhân vật trong tiểu thuyết. Tất cả là lỗi của con, nếu con không nói vớ vẩn, miệng nói ra những điều tồi tệ và phàn nàn về cuốn tiểu thuyết này, chắc chúng ta cũng sẽ không đến nơi này. Diệp Đại bảo con khá thông minh, nước mắt còn rơi nhiều hơn. Lý Tiểu Đình đưa tay xoa đầu, nhìn con gái có vẻ tội lỗi. Cô ấy vẫn mềm lòng rút tay lại. Ha ha, may mắn. Diễn xuất mấy năm nay của mình càng ngày càng tốt. Con gái, đừng giả vờ nữa. Nói xem trong tiểu thuyết gia đình chúng ta là nhân vật phản diện sao? Sau đó thì sao? Chuyện gì sẽ xảy ra? Kết thúc như thế nào? Có thể tẩy trắng được không? Chúng ta có thể gặp lại nhau nữa không? Mẹ mệt, bố ơi, bố đánh trúng nam chủ của bố rồi. Nam chủ sau này là Đại Quang. Mẹ ơi, mẹ chủ nhân của mẹ chính là nữ chủ, là vợ của Đại Quang. Mẹ, con đã xúc phạm cả nam chủ và nữ chủ. Một xong. Đừng giống như bóp kem đánh răng. Cha bị nam chủ đánh sắp chết rồi. Mẹ ơi, mẹ cũng bị nam chủ sát chết người trừ khử rồi. Còn con bị bán đi làm trong lò. Sau đó vì không thể chịu đựng được nữa thì chết. Nghe những cái chết này, Diệp Đại Cường và Lý Tiểu Đình nguyền rủa nguyên chủ. Đồ ngốc. Làm những điều ngu ngốc. Bây giờ để chúng tôi tiếp quản thân thể này. Mọi chuyện đều đắc tội xong rồi thì còn làm gì nữa. Xuyên không chẳng vui tí nào. Ôi, con trai chúng ta đâu? Chúng ta không phải là một nhà 4 người cùng nhau sao? Ồ, vâng, chúng tôi có một đứa con trai. Tệ thật. Tiểu Bảo, đừng vội, chúng ta cùng nhau tìm. Ba người bắt đầu lo lắng, tìm nửa ngày, cuối cùng nhìn thấy một cậu bé bất tỉnh trong nhà bếp, 4 hoặc 5 tuổi. Diệp Đại Cường run rẩy, tay thăm dò hơi thở. Không thở. Con trai tôi. Tiểu Bảo. Mẹ xin lỗi con. Giờ mới nhớ đến con. Nước mắt Lý Tiểu Đình rơi trên mặt Nam Hải. Đột nhiên mắt Nam Hải mở to. Các người là ai? Sao lại ở trong phòng ngủ của ta? Ha ha, Tiểu Bảo, em đang giả vờ gì ở đây? Trông em rất dễ thương khi tức giận. Đúng vậy, Tiểu Bảo, ta là bố con. Nhìn xem có trẻ không? Tên trộm này sao? Dám vô lễ với ta như vậy? Ai đó bắt hết bọn họ cho ta. Và đồng thời bắt luôn những người trước màn hình không tin video này. Nếu bấm vào trái tim màu đỏ thì được thưởng 10.000 lượng vàng. Cả nhà chúng tôi đã có siêu thị 600m². Cha ngốc, ha ha, mẹ tốt nhất. Tiểu cô nương khả ái, ha ha. Đánh cha nữ chủ và làm tổn thương nữ chủ, xé quần áo mới của nữ chủ. Tiếng len canh nghèo nàn, đến trội cũng lắc đầu. Không ngờ anh ấy lại thay đổi diện mạo, đón được con trai của cố hoàng đế. Tên trộm, sao lại dám tàn nhẫn với ta như vậy? Ai đó bắt hết bọn họ cho ta. Và đồng thời bắt luôn những người trước màn hình không tin video này. Nếu bấm vào trái tim màu đỏ thì được thưởng 10.000 lượng vàng. Đến rồi, em trai của tôi. Nhìn cánh tay nhỏ bé này xem, khuôn mặt nhỏ bé của bắp chân vẫn còn trắng bệch. Thật là một tội ác lớn. Mặc dù vẫn còn ngu ngốc, nhưng thức dậy là được rồi. Sau lời nói của Đại Bảo, Tiểu Bảo cúi đầu nhìn rõ tay và chân của mình. Có gì đó không ổn, chuyện gì vậy? Tại sao ta lại biến thành như vậy? Những người này là ai? Trông cũng không giống sát thủ. Đừng vội, ngất xỉu là chuyện bình thường. Chắc cũng giống chúng ta, cũng là để tiếp nhận ký ức của cơ thể ban đầu. Tôn Đô Giáp Đô cũng không biết con trai chúng ta là người như thế nào. Bố mẹ, bố vừa nghe anh ta tự gọi mình là con phải không? Bố vừa thở dài. Đúng, hình như là vậy. Bây giờ đột nhiên tỉnh lại, chắc chắn cũng đã xuyên không như chúng ta. Hơn nữa anh ta cũng là một vị hoàng đế nhỏ, cũng không biết là hoàng đế phương nào. Cốt truyện gốc cũng không có cái này, cũng không có kịch bản hoàng đế đi qua. Bằng cách này, cốt truyện đã thay đổi. Đây không còn là một tiểu thuyết nữa. Chúng ta vượt qua đây, đây là thế giới thực. Chuyện gì xảy ra sau đó cũng sẽ có hiệu ứng cánh bướm khi chúng ta đến đây, đúng không? Đứa trẻ này sẽ là hoàng đế, cũng không biết là minh quân hay hôn quân. Nếu là một người có nhân cách tốt, chúng ta nuôi nó như con trai của mình cũng được. Nhưng hãy nghĩ xem con trai mình sẽ làm hoàng đế, cảm giác thế nào? Có một loại ảo giác mình là Thái Thượng Hoàng. Đại Cường, xin đừng ảo tưởng nữa. Ta trước tiên nghĩ nếu đây là một vị hoàng đế tốt và có học vấn, chúng ta để hắn đi thi cuộc thi hoàng gia để trấn áp nam chính. Để hắn không làm đại quan, chúng ta cũng sẽ an toàn. Có lẽ còn có thể cho chúng ta một vị trí nào đó để chúng ta sống hết phần đời còn lại. Lý Tiểu Đình tưởng tượng đến đây, lập tức ôm Diệp Tiểu Bảo nằm trong lòng, vẻ mặt yêu thương nhìn hắn. Đừng để anh ảo tưởng về bản thân mình, hãy tự mình nhập vai. Mẹ ơi, con đói rồi, cứu đứa trẻ tội nghiệp đi mẹ. Tự nấu cháo đi. Đó không phải là thùng đựng gạo sao? Diệp Đại Bảo nhận ra thực tế, nhanh chóng đi mở thùng gạo, nhìn thấy đáy thùng chỉ còn lại vài hạt gạo. Ồ, tất cả đều là giả, chỉ còn vài hạt gạo thôi. 4 người chúng ta một người ăn 2 viên có đủ không? Đại Bảo, con có nghĩ mình đang nói chuyện hài không? Thật là một đứa con gái ngốc nghếch. Đại Bảo, con quên nhà chúng ta có không gian rồi sao? À đúng rồi, bố ơi, mẹ ơi. Vậy con đi đây. Bạn thân yêu của ta. Ta muốn đi siêu thị.
Sau 10 phút, Diệp Đại Bảo mang mấy cân gạo và một túi thịt gà, vịt, cá vào bếp. Bố mẹ con đứng đó làm gì? Mau ra đường nấu cơm đi. Cô bé dễ thương của bố mẹ nói rồi. Được rồi, con gái. Lúc này Diệp Tiểu Bảo chậm rãi tỉnh lại, nhìn cảnh này trước mắt, bất đắc dĩ thở dài ha xi xi. Ta vốn dĩ ngất đi về kiệt sức khi đang phê tấu chương, sao thức dậy đã đến đây rồi? Vừa rồi lại nhận được một đống ký ức lộn xộn. Người cha ngốc nghếch, người mẹ tuyệt vời và người chị song sinh không đáng tin cậy. Tệ quá đi thôi. Ba người đồng thời nhìn Diệp Tiểu Bảo đã tỉnh lại, bất kể trước đây là biểu hiện gì, bây giờ chúng ta đã trở thành người một nhà. Cậu bé này lại một mình xuyên qua đây. Đầu tiên, chúng ta phải làm cho cậu bé cảm nhận được sự ấm áp của gia đình. Dù sao sau này sẽ dựa vào cậu bé để bảo vệ chúng ta. Trên mặt đất lạnh quá. Suýt thì nói sai rồi. Bây giờ tôi là con trai của họ. Đừng để lộ khuyết điểm. Cậu bé, đừng diễn trò ngu ngốc này nữa. Không sao, lát nữa ta sẽ dạy cậu cách diễn xuất. Chị gái dễ thương. Cậu đang nói gì vậy? Tôi không hiểu. Làm sao em ngất xỉu vậy? Diệp Tiểu Bảo cố gắng giữ gìn sự ngây thơ của trẻ con. Trong lòng thầm nghĩ ta là người đáng yêu nhất. Cậu bé, nói thật đi, cậu là ai? Ta biết cậu không phải là Diệp Tiểu Bảo ban đầu nữa. Diễn kịch dưới một mái nhà thật mệt mỏi, phải không? Ôi trời, họ thực sự nhìn ra rồi. Đây chắc chắn không phải những người mà ta quen biết. Trước đây, trên mấy khuôn mặt này đều viết mấy chữ rốt nát. Trong mắt cũng thấy túc tếu. Bây giờ trong mắt bọn họ lại lộ ra vẻ bình tĩnh và tự tin. Nhưng tôi không thể nói cho họ biết tôi thực sự là ai. Dù sao cũng không biết chi tiết, nói ra thì quá nguy hiểm. Các người là ai? Chúng tôi đến từ một thế giới khác, xuyên qua không gian. Nó thực sự nhàm chán, chả thú vị chút nào. Hãy đến đây và cảm nhận mọi thứ trên thế giới. Tiên nhân hạ phàm. Làm sao ta có thể tin mọi người? Thật là thiếu hiểu biết. Ăn đi, đây gọi là bánh mì và sữa. Diệp Tiểu Bảo vẫn chưa đủ sốc khi đột nhiên xuất hiện những thứ kỳ lạ này. Trở lại với hiện thực, trong tay bị nhét đầy đồ. Mê mông, đây là đồ ăn nhẹ, bao bì lạ nhưng hương vị không tệ. Hộp sữa bò này cũng rất thú vị. Ống hút rất tiện lợi để uống sữa bò. Thì ra vật trên trời lại thông minh như vậy. Những thức ăn trên trời cũng giống như ở mặt đất. Thật không ngờ. Giờ phút này Diệp Tiểu Bảo đã tin chắc mấy người trước mắt quả thật là thần tiên trên trời. Ánh mắt cũng trở nên tôn kính. Nghĩ đến mình có một người chị thần tiên, ngoài ra còn có một cặp cha mẹ thần tiên. Cho dù đế vương cũng chưa từng có loại phúc phận này. Ha ha ha, vì hoàng đế nhỏ này quá ngây thơ phải không? Ít như thế này. Em trai ăn kem cho đỡ nóng đi. Chúa ơi, ngay cả băng cũng có thể biến ra được. Thật tuyệt vời. Hương vị đậu xanh có vị lạnh, đặc biệt rất sảng khoái. Một lát sau, Lý Tiểu Đình làm xong một bàn đầy đồ ăn. Mùi hương bay xa, bay đến tận ngôi nhà cũ của gia đình lão Diệp. Bởi vì toàn bộ số tiền đều được tiêu vào gia đình Diệp lão đại rồi. Bây giờ, trên bàn ăn của cả nhà chỉ có mấy bát cháo và một đĩa dưa chua. Này, ta có bị ảo giác không? Ta cảm thấy ta ngửi thấy mùi thịt. Cái này cũng thơm quá phải không? Nhà nào lại có tiền ăn thịt còn thơm như vậy nữa chớ. Ta cảm thấy như nó đến từ gia đình Diệp Thúc, là ngôi nhà gần nhất với chúng ta. Hình như tôi còn nghe thấy tiếng xào. Nếu như những người khác chắc chắn sẽ không nghe thấy. Chúng ta bán hết tiền của nó thì nó lấy tiền đâu mua thịt. Khi nào cũng suy nghĩ bằng phần dưới như ngươi thì khi nào mới suy nghĩ được chuyện lớn. À, ta rất tức giận khi có người nhắc về điều đó, nhưng lại sợ hãi mẹ chồng. Chỉ có thể cúi đầu tiếp tục uống cháo trắng thôi. Lúc này mọi người nghe thấy tiếng gõ cửa. Chào anh, cả nhà chúng ta đã có siêu thị 600 mét vuông rồi. Chà ngốc, ha ha, mẹ tốt nhất. Tiểu cô nương khả ái, ha ha ha. Đánh cha nữ chủ và làm tổn thương nữ chủ. Tiếng len canh nghèo nàn, đến con chuột cũng phải lắc đầu. Không ngờ anh ấy lại đổi diện mạo chỉ trong một chiêu. Đón một người con trai của cố hoàng đế. Giấc mơ làm giàu không còn khi xa. Nào cũng suy nghĩ bằng phần dưới như ngươi. Tại sao ta ăn không no? Ta muốn ăn no. Vâng. Là ai vậy? Lại gõ cửa nhà người ta lúc không có chút lịch sự nào. Sau khi người con dâu mở cửa, nhìn sang trái và phải nhưng không thấy ai. Đứa trẻ nhà ai mà không hiểu chuyện như vậy. Nó chỉ là một trò đùa. Này, lão Diệp, có người để bắt thịt bên ngoài, cũng không thấy ai đã đặt nó. Có thịt ăn ngon quá. Cái này không phải do thằng thứ hai gửi đến đâu nhỉ? Vậy có nên ăn không? Nếu nó đã mang đồ ăn đến đây, vậy thì ăn đi, các con mau ăn đi. Ông già, ba đứa con trai này của chúng ta quan tâm đến đứa lớn với đứa nhỏ. Chỉ có đứa thứ hai, dường như chúng ta chưa bao giờ quan tâm đến nó. Sau này hỏng rồi, cũng không dạy được nữa. Cuối cùng cũng chia cắt gia đình. Thật không ngờ, thằng hai lại mang thịt cho chúng ta. Đúng vậy, thằng thứ hai chắc một mình cũng không nỡ ăn, nên gửi đến đây. Ôi, đứa trẻ này thật là... Diệp lão, Thái lão hai người nhìn nhau một cái, đôi mắt ngập tràn niềm vui. Nhà Diệp bên này, cả nhà đang ăn thịt với cơm trắng. Chúc cho những ai lướt qua video này đều thuận buồm xuôi gió, mọi việc đều thành công, cung hỉ phát tài, có tiền có thể có tương lai. Cha mẹ thần tiên, cơm mọi người nấu ngon quá đi. Con chưa bao giờ ăn những món này trước đây.
Ta khen cũng không tệ phải không? Nhưng linh hồn 33 tuổi của ta, sao gọi họ là cha mẹ luôn cảm thấy hơi khó xử. Vị tỷ tỷ này cũng rất tốt, cái gì cũng có thể biến ra, sau này đi theo chị ấy cũng sẽ không bị lỗ. Tiểu Bảo, cái này gọi là thịt heo chiên tiêu cay, ăn nhiều một chút, ăn cay sẽ khiến con vui vẻ. Em trai Thanh Châu đã qua vạn trọng sơn rồi, sau này chúng ta đi ăn đi. Mặc dù chúng ta là chị em sinh đôi, nhưng ta trông đẹp hơn ngươi, trẻ hơn ngươi. Nhớ sau này ra ngoài đừng gọi chị gái nhé. Tất cả những gì ta nhận được từ nhỏ đều là giáo dục hoàng gia. Đừng nói là ăn cơm, ngay cả tư thế đi bộ, tư thế ngồi đều phải chú ý đến nghi thức hoàng gia. Bây giờ đột nhiên cảm thấy có thể nấc cụt theo ý mình muốn, thật là một điều thoải mái và dễ chịu. Sau bữa ăn, Diệp Tiểu Bảo rất hài lòng về bữa ăn, không chỉ vì thức ăn ngon, hơn nữa là vì có một loại cảm giác ấm áp như tràn đầy năng lượng tích cực. Nhưng sự thoải mái này không kéo dài được lâu, lại bị phá vỡ bởi tiếng gõ cửa của một vị khách không mời mà đến. Diệp Đại Cường, đi ra cho tôi, đừng co đầu lại. Ra khỏi đây ngay. Bồi thường chi phí khám bệnh ta nói cho người biết, ta đã phải nằm ở nhà nhiều ngày, uống rất nhiều thuốc, đừng nghĩ đến chuyện thoát khỏi chuyện này. Cha, mau đi mở cửa đi, cửa bị hỏng thì sao? Hứa Kiến, cậu làm gì vậy? Ngươi thử gõ thêm một cái nữa xem. Ta nói cho người biết, nếu ngươi làm hỏng cửa nhà ta sẽ bắt ngươi phải bồi thường. Hừ. Này lão kia, ta nói cho người biết, ta đã tốn 2 lượng bạc mua thuốc, ngươi nhanh chóng bồi thường cho ta 2 lạng bạc. Sao ngươi không đi cướp đi? Ta nói cho lão biết nhá, đừng hòng lấy một xu một hào từ ta. Đừng nghĩ đến chuyện đó, chỉ là vết thương ngoài da thôi, cho ngươi mấy quả trứng là được rồi. Mở cái miệng ra là 2 lượng bạc, ngươi muốn tiền tới điên à? Đến nhà ta để lừa đảo, kiếm tiền sợ là ngươi tìm nhầm người. Ngươi cũng không đi hỏi xem, ngươi dặn 8 thôn cũng không có ai nghèo hơn nhà tôi. Ngươi cũng phải có chút lương tâm, cũng không thể chạy đến nhà tôi đòi 2 lượng bạc để giữ nguyên tính cách của nguyên chủ nên bố mẹ tôi. Đó thực sự là công việc khó khăn. Đúng vậy. Hứa Minh, con trai của Hứa Kiến, cũng không còn giả vờ nữa. Diệp thúc, cha ta muốn 2 lượng bạc của thật quá đáng rồi. Nhưng chủ Diệp, người đã đánh cha ta làm cha ta bị thương. Cha tôi cũng không thể chịu tội vô ích, phải không? Chỉ mơ của trứng. Ôi, đừng đến nhà tôi nữa, đừng trách ta đánh ngươi một lần nữa. Đại Bảo lấy mơ của trứng ra đây. Vâng thưa bố. Tư Kiến vốn muốn nhảy ra tiếp tục mắng người. Mơ của trứng thì dễ cho hắn ta quá, nhưng lại bị chính con trai mình giữ lại. Bố có thể lấy mơ của trứng là tốt rồi. Nhà họ vừa bị chia ly và không có gì cả, ước tính chỉ có thể lấy ra mời của trứng thôi. Còn nữa nếu còn tiếp tục ồn ào thì sẽ không còn gì đâu. Ồ vậy cũng được. Diệp Đại Bảo không muốn nhìn thấy khuôn mặt của Hứa Minh, nói đừng đánh giá mình cao quá, chọn ra mời của trứng nhỏ nhất đưa cho Diệp Tiểu Bảo. Em trai, ta không muốn chửi người, việc này thì em làm đi. Được rồi, chị gái đáng yêu và xinh đẹp của ta. Diệp Tiểu Bảo khéo léo xách giỏ đi đến trước mặt Hứa Kiến và Hứa Minh, đột nhiên dừng chân kinh ngạc. Hứa Minh, tên tôi là Hứa Minh. Điều này có gì đáng ngạc nhiên, không phải là đầu óc cậu có vấn đề chứ? Diệp Tiểu Bảo nhìn thấy Hứa Minh nói như vậy, nhanh chóng lạnh mặt. Hứa Minh vừa chuẩn bị lấy giỏ trứng trong tay Diệp Tiểu Bảo, lại bị Diệp Tiểu Bảo né tránh, tự nhặt trứng trên mặt đất. Cha ta nói bồi thường cho các người 10 của trứng gà, các người lại muốn mang theo cả cái giỏ đi, làm gì có chuyện dễ dàng như vậy được, thật sự mất hết thể diện rồi. Những người xem náo nhiệt ở cửa nhìn thấy điều này đều cười trộm. Thấy tình hình này Hứa Kiến cũng không nói nhiều. Lấy trứng đi, ông ta kéo con trai mình với vẻ mặt u ám rồi rời đi. Trứng có vị rất ngon khi chiên, xem ra bữa ăn này không sao. Lần sau nhìn thấy Diệp lão nhị ta còn mắng hắn, bị đánh còn có thể đến xin trứng gà. Ha ha. Dân làng ở cửa thấy náo nhiệt xong rồi, tất cả đều chuẩn bị giải tán. Diệp Đại Cường đã ngăn họ lại. Mọi người đừng đi, nghe tôi nói này, tôi có chuyện quan trọng muốn nói. Cả nhà xuyên vào tiểu thuyết thời cổ đại, con nhận được một người con trai, biết được nguyên chủ làm chuyện xấu đều chịu hết tai tiếng. Bây giờ chúng ta muốn thay đổi xin sự tha thứ từ mọi người, nhưng lại bị dân làng chế giễu, và chúng tôi đã đi, và chúng ta bắt tay vào con đường tẩy trắng làm người tốt. Mọi người đừng đi, nghe tôi này, tôi có chuyện quan trọng muốn nói. Đại Bảo, Tiểu Đình, nhanh lại đây, hãy cùng nhau xin lỗi mọi người. Mẹ ơi, bố con lại muốn làm cái quái gì vậy? Tôi có một câu không biết nên nói hay không nên nói. Đừng nói, vâng ạ. Mọi người ơi, tôi là Lão Diệp, từng là một kẻ ngốc, đáng bị rơi vào hoàn cảnh như vậy. Nhưng sau khi trải qua tất cả những điều này, tôi cảm thấy được khai sáng. Sau này chúng tôi sẽ trở thành một con người tốt, mong muốn chúng ta sẽ sống hòa thuận trong tương lai. Có gì cần tôi giúp, nếu tôi giúp được, Diệp lão nhị nhất định không từ chối. Ôi trời, Diệp lão nhị, anh có thể thay đổi được bản thân mình được không? Có thể. Ai không biết đức hạnh từ anh, người đàn ông nghèo chăm chỉ làm vip. Đừng nói với chúng tôi chuyện này, anh đối xử tốt với cha mẹ anh là được. Xem cha mẹ của anh đã làm những gì, chuyện gì đã xảy ra. Ôi, bên cha mẹ tôi, sau này tôi nhất định sẽ hiểu thấu. Tôi sẽ bồi thường cho mọi người ở đây. Nhà chúng tôi bán được bao nhiêu ruộng, tiêu bao nhiêu tiền bạc, Diệp nhị của tôi nhất định sẽ trả lại.
Không chỉ tôi, vợ nhà tôi và con gái con trai đều phải thay đổi. Sau tuần này, gia đình chúng tôi sẽ thay đổi. Mọi người làm chứng đi. Làm gì vậy? Nói chuyện đi. Ồ, được rồi. Tôi thề, tôi Lý Tiểu Đình từ nay về sau sẽ thay đổi trái tim và trở thành một người mới. Hy vọng mọi người cho chúng tôi một cơ hội. Con cũng thề, từ nay về sau là một đứa trẻ ngoan, một đứa trẻ tốt bụng, mang lại năng lượng tích cực cho mọi người. Người dân kia, kẻ mệnh đặt ra luật lệ cho đất nước này là ta. Các ngươi không phải tuân theo quy tắc. Làm thế nào một chiếc máy kéo có thể vượt qua một chiếc pha di? Chị gái xinh đẹp, chị đã dạy ta điều đó. Máy kéo là gì? Pha di là cái gì vậy? Và tại sao họ không phản ứng? Chẳng lẽ coi ta như không khí? À, chỉ là một món đồ chơi nhỏ giá rẻ. Em trai của ta, họ coi đệ như không khí, chứng minh họ không thể sống thiếu đệ. Đệ nghĩ xem, ai có thể rời khỏi không khí? Ô thế này, thật tuyệt vời. Đối mặt với sự thức tỉnh đột ngột của gia đình lão Diệp, mọi người nói chuyện trong ánh mắt cũng đều là mỉa mai, vỗ mông rồi bỏ đi. Người nhà Diệp thấy vậy cũng trở về sân. Lão Diệp, sao anh không thương lượng trước mà lại nói điều này vậy? Thật là xấu hổ. Tôi gần như có thể đào một biệt thự bằng ngón chân của mình. Đây không phải là vừa vặn nhiều người sao? Nói một tiếng để người ta biết quyết tâm của chúng ta. Tin hay không cũng được. Sau này ra ngoài để người ta nhìn thấy chúng ta không còn giống như trước nữa. Cũng có một câu nói, không phải còn là lão phù thủy. Chắc chắn em cũng đã nghe qua rồi. Em hiểu rồi. Nói ra đi, chúng ta cũng nên để họ nghe thấy. Chúng ta biết chúng ta có lỗi với họ. Mặc dù việc này không phải do chúng ta làm, nhưng kể từ khi tất cả đã đến thế giới này, những người bên này là gia đình của chúng ta. Luôn trốn cũng không trốn được, phải không? Vợ, trước khi chúng ta đi qua đây chúng ta đã mất cả bố mẹ. Khi còn trẻ bận rộn kiếm tiền, cũng không hiếu thuận với người già. Điều này sẽ gây lo lắng cho cha mẹ. Chúng ta phải làm hết sức mình, bù đắp một chút tiếc nuối trong lòng. Ta cũng không biết có bao nhiêu người trong cha mẹ của họ cảm thấy như thế nào. Đại Bảo, trong tiểu thuyết miêu tả thế nào? Con cũng không biết. Con còn chưa đọc hết nó nữa. Con chỉ xem một phần nhỏ thôi. Phía sau cũng không biết xảy ra chuyện gì. Con không thích đọc bình luận khi đọc tiểu thuyết hoặc xem video. Con cảm thấy bình luận ảnh hưởng đến phán đoán của con về cuốn sách này. Con quá tức giận về cái kết của ba chúng ta. Không nhịn được mới xem. Ai đó đã đọc phần đánh giá tiểu thuyết. Đại Bảo, con nghĩ cách đi xem xong quyển tiểu thuyết này đi. Có lẽ sau này sẽ biết chúng ta xảy ra chuyện gì. Trong lòng chúng ta cũng đã có dự định. Một số việc biết trước còn có thể lên kế hoạch sớm. Được rồi, con đi đây. Họ nói gì vậy? Quên đi, nghe không hiểu. Được ăn no lại không phải lo lắng, làm trẻ con thật tốt. Diệp Đại Bảo cũng cảm thấy Lý Tiểu Đình nói đúng, rồi nhanh chóng trở về phòng. Cái bà nhỏ, ta muốn về. Bạn thân yêu của ta, làm ơn đưa ta về siêu thị. Không ngờ siêu thị nhà ta lại thích một người lịch sự. Sau khi về siêu thị, Đại Bảo nhanh chóng tìm được điện thoại di động. Nếu tìm thấy tiểu thuyết, ta sẽ mở phần bình luận trước. Thật may mắn khi đọc được cuốn tiểu thuyết này. Không đời nào, nhân vật chính sẽ là người đàn ông và phụ nữ kinh tởm nhất mà tôi từng thấy. Ha ha, trời ơi, tác giả đang nghĩ gì vậy? Nữ chủ ngốc nghếch và ngọt ngào, nam chủ thì làm cho cuộc sống tươi đẹp. Nam chủ dựa vào quách hoàng, chặn kiếm cho hoàng đế đang đi tuần tra và bị đẩy ra ngoài trong cơn hoảng loạn. Cứ giả vờ như tôi tự nguyện làm vậy đi. Vậy thì tôi là một người có lòng hy sinh. Đúng vậy, nam chủ đã cứu hoàng đế, cũng chỉ đạt đến cấp 6 mà thôi. Thật sự quá bình thường. Anh ta được coi như là học giả trong làng. Đến kinh thành liền lộ ra hắn là người không có kiến thức. Hoàng đế cũng không đỡ được. Tôi không phải là người duy nhất cảm thấy cuốn tiểu thuyết này của thực không phải người bình thường có thể viết ra được. Nhưng tại sao lại là tôi lại phải xem phần bình luận? Chẳng lẽ tôi là người con gái được chọn? Người hâm mộ, bạn cũng bình luận thử xem. Có lẽ giống như tôi, sẽ lên đến đỉnh cao của cuộc đời. Chào, tôi sẽ cố gắng hết sức để đọc xong cuốn tiểu thuyết này đây. Cho đến sáng hôm sau, Diệp Đại Bảo cuối cùng cũng đọc xong tiểu thuyết. Trong tay còn có một quyển sổ ghi chép dày đặc những chuyện lớn nhỏ sẽ xảy ra. Và phía bên kia, Diệp Tiểu Bảo cũng một đêm không ngủ. Tại sao tôi lại gặp Hứa Minh ở đây? Là Hứa Minh khi còn nhỏ sao? Ông nội, bà nội, bác, dì, cha con bảo tặng thịt. Những thứ này là do cha con làm việc đổi lấy. Được rồi, ta lấy thịt rồi, ngươi về đi. Tại sao tôi lại gặp Hứa Minh ở đây? Là Hứa Minh khi còn nhỏ. Lúc đầu tôi nghĩ đó là ai khác. Sau này khi làm quan, Hứa Minh sinh ra trong làng. Tiểu Bảo nắng đã lên rồi, mau dậy ăn cơm đi. Em trai, đệ cũng đã không ngủ cả đêm rồi phải không? Tất cả đã trở thành quá khứ rồi. Vậy em ngủ lại đi. Chị, em không cần. Em sẽ dậy ăn cơm. Bố, đóng cửa lại, ta có chuyện quan trọng muốn nói. Đừng giống như bố và con, đừng mì ân, hãy nói đi. Con sẽ kể những chi tiết quan trọng ra cho mọi người nghe. Trong tiểu thuyết nữ chính Trương Mẫn chỉ là một tiểu bạch liên không có tâm nhãn gì. Không có gì đe dọa chúng ta đâu. Tiểu Minh hắn gặp may mắn, đến Bắc Kinh thi rồi được gặp hoàng đế, vô tình cứu giá và được hoàng đế sắp xếp chức quan lục phẩm. Sau này Hứa Minh liền chèn ép chúng ta.
Vị hoàng đế này sao lại không thông minh vậy, luôn bị lừa trong bóng tối. Vị hoàng đế đó không phải chính là ta hay sao? Lúc đó thật sự là... Mẹ, con vẫn chưa nói xong mà. Sau này hoàng đế liền phát hiện Hứa Minh cao ngạo, tức giận liền đuổi hắn ra khỏi kinh thành. Hoàng đế này là một vị vua, có trái tim yêu dân, khả năng trị quốc an dân. Dưới sự cai trị của ngài, cuộc sống của người dân được ấm no hạnh phúc. Vậy bố mẹ của nguyên chủ ở ngôi nhà cũ thì sao? Khi Hứa Minh đến bắt gia đình chúng ta đi, lúc quan trọng, tất cả người trong nhà cũ đều đứng ra, đều là ngăn không cho bắt. Sau này chúng ta cũng rất buồn. Ta biết bố mẹ rất tốt. Sau này chúng ta phải hòa thuận với nhau. Mẹ thần tiên ơi, con đói rồi, con muốn ăn thịt cay. Món ăn mẹ nấu rất ngon. Nó thậm chí còn ngon hơn Lý Ngọc nấu. Hơn nữa thích ăn cái gì thì ăn cái đó, không còn là ăn 3 miếng, rồi không được ăn nữa. Vậy để mẹ Di làm. Em trai tôi, ngươi là hoàng đế của triều đại nào? Đúng rồi, quên hỏi nó. Ta có thể là hoàng đế của triều đại này. Đáng lẽ bây giờ người ngồi trên ngai vàng là ta. Hứa Minh kiếp trước đã cứu ta, nên ta đã phong hắn một tước hiệu chính thức. Nhưng lần trước ta nhìn thấy vẫn là Hứa Minh khi còn nhỏ, cho nên bây giờ hẳn là ta vừa mới lên ngôi không lâu. Không, ngươi nói ngươi mới lên ngôi không lâu. Nhưng vị hoàng đế hiện tại đã lên ngôi được 5 năm rồi. Chờ đã, tôi sẽ suy nghĩ trước. Bạn bao nhiêu tuổi rồi? Trông anh không giống một ông già. Cảnh báo 32 năm, tôi 33 tuổi. Lúc xem tấu triết thì đột nhiên ngất xỉu không tỉnh lại. Nhưng trong sách, hoàng đế sống đến tuổi già. Hơn nữa, vị hoàng đế hiện tại đã lên ngôi được 5 năm. Rõ ràng không phải là người. Tại sao ta nghe hơi chóng mặt? Vậy bây giờ là tình huống gì? Sự thật chỉ có một. Lời tiên báo của 32 năm trước thời của tiên hoàng. Vị hoàng đế chính là nói thời không này là loạn. Bởi vì sự tái sinh của Tiểu Bảo dẫn đến nốt thời gian này. Không giống trong sách gốc. Tiểu Bảo bây giờ đã thành tiên đế. Hoàng đế hiện tại là con trai của Tiểu Bảo. Nghĩa là đường đời của Hứa Minh cũng đã thay đổi đáng kể. Hắn sẽ không còn cơ hội trong đời nữa. Sau này chúng ta yên tâm sống cuộc sống của mình là được rồi. Ồ, ta hiểu rồi. Nhưng tỷ, ý chị là cuốn sách gì? Chúng tôi đã xem trước khi đến đây. Về quỹ đạo cuộc sống ban đầu của chúng ta. Trong sách có ghi chép. Thật ra ta có đọc rồi. Tác giả này rất tài năng. Và em trai, Hứa Minh không phải thật sự muốn cứu ngươi. Hoàn toàn hắn đã tìm hiểu trước. Hắn đã lừa ngươi, em trai. Hứa Minh chính là người như vậy. Ta cũng đã bảo vệ Hứa Minh khi hắn bị luận tội, và bảo vệ hắn ta trong nhiều năm. Ta thực sự nghĩ rằng hắn ta đã liều mạng để cứu ta. Được rồi, rất tốt. Ha, được rồi, em trai đừng tức giận nữa. Dù sao cũng sống trong một ngôi làng, sau này có rất nhiều cơ hội xử lý hắn. Bình tĩnh đi, chị lấy kem cho em ăn. Chị gái có đang tin cậy không ta? Mê mơn, vẫn là chị gái đáng tin cậy. Lúc này Lý Tiểu Đình đã nhanh chóng làm xong cơm rồi, hương thơm đã bay xa. Không biết chú hai có mang thịt cho chúng ta ăn không? Cái này cũng quá thơm phải không? Nhà thằng hai lấy tiền đâu mà ngày nào cũng có thịt ăn. Sẽ không làm chuyện xấu nữa chứ? Hôm qua chúng ta đều nghe hắn nói muốn sửa lại, cũng không biết có phải thật không? Tính cách có thể dễ thay đổi được không? Cha, chúng ta vẫn là đưa một phần thịt cho nhà cũ không? Chúng ta mỗi ngày đều ăn ngon. Họ có hiểu lầm chúng ta không? Gửi đi, nhà chúng ta và nhà cũ chỉ cách nhau một bên kia có thể ngửi thấy mùi, làm cho mọi người thèm. Tôi đều nghe thấy tiếng bước chân sát tường. Chúng ta không thể làm gì để ngăn người khác ngửi thấy nó. Chỉ cần ngừng ăn nó. Về phần đồ ăn đến từ đâu, đến lúc đó tùy ý bịa ra lý do là được rồi. Lần trước là tỷ đi. Vậy hôm nay con đi giao. Em trai là một người tốt, nhưng họ muốn hỏi đệ làm thế nào có được những thứ này. Đệ nói là không biết, nhưng bố nói rồi, không phải làm chuyện xấu là được rồi. Biết không, tỷ nói thế nào, ta cũng là người từng làm hoàng đế. Ta rất thông minh. Ha, Tiểu Bảo thật dễ thương. Ông nội, bà nội, bác, dì, cha ta bảo tặng thịt. Những thứ này là do cha ta chăm chỉ làm việc thiện đổi lấy, không phải làm chuyện xấu đâu. Vâng ạ, ta lấy thịt rồi. Về đi. Đại công, ngươi nói rất hay, nhưng lần sau đừng nói nữa. Tiểu Bảo, ăn cơm ở đây rồi về đi. Ăn thêm thịt đi, nhìn mày kìa. Lão nhị chắc cũng không nỡ ăn phải không? Ha, cha mẹ và chị gái bây giờ có lẽ đang ăn miệng đầy dầu mỡ đi. Nếu ông nội đều nói như vậy, vậy con sẽ ở lại ăn cơm. Đã bao lâu rồi, Tiểu Bảo sao vẫn chưa về? Không phải là bị lạc rồi sao? À, có thể. Chúng ta nhanh chóng tìm đi, con trai hoàng đế của ta, bố đến rồi. Các cậu yên tâm đi, con đợi mọi người về rồi mới ăn cơm, tuyệt đối không ăn trước. Xin hãy giúp ta chăm sóc đứa trẻ trước, đừng để nó chạy, cũng đừng để nó ăn trước, chúng ta sẽ quay lại ngay.
Ta không biết mức giá ngươi mong muốn là bao nhiêu. Chủ cửa hàng xem, ta tin rằng chủ cửa hàng sẽ không làm chúng ta thất vọng. Các vị đưa loại bảo vật tốt như này cho phòng đấu giá của chúng tôi. Tin tưởng chúng tôi, yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ đấu giá tốt. Ngày hôm sau sẽ có một cuộc đấu giá, đến lúc đó sẽ có rất nhiều quý nhân đến đây. Giá của kho báu này chắc chắn sẽ không làm ngài thất vọng. Xin hãy giúp ta chăm sóc đứa trẻ trước, đừng để nó chạy, cũng đừng để nó ăn trước, chúng ta sẽ quay lại ngay. Kho báu của ta, bố tưởng con bị lạc, làm bố sợ chết khiếp. Đúng rồi, Tiểu Bảo, con đã ở đâu vậy? Bố mẹ, ông bà bảo con ở lại ăn cơm. Con không thể từ chối vì vậy con đã ăn 3 bát cơm. Lần này thì thôi. Lần sau đừng làm vậy nữa. Ít nhất cũng phải nói trước. Đúng vậy, chúng ta đặc biệt nói với Đại Bảo. Đại Bảo phải đợi em trai trở về mới động đũa. Tôi luôn nghĩ rằng 3 người họ là một gia đình. Tôi là người ngoài. Ở nơi xa lạ này, ta không còn là chủ nhân của một đất nước, chỉ là một đứa trẻ bình thường. Nhưng khoảnh khắc này, ta đột nhiên cảm thấy ta thực sự là một phần của gia đình này. Chúng ta không thể ở nhà mọi lúc. Phải nghĩ ra việc làm, nếu không mỗi ngày đều có mùi thịt bay ra ngoài, người khác chắc chắn sẽ nghi ngờ. Bố, con nghĩ bố nói đúng. Nhưng trước tiên hãy nói xem chúng ta có thể làm gì. Cô gái, chúng ta làm gì vậy? Trong không gian tùy tiện lấy một bộ kính ra bán. Đó đều là giá cao ngất trời. Đến lúc đó lại mua một cái cửa hàng. Ta sẽ dạy mọi người cách mà ta đã làm. Đến lúc đó chúng ta sẽ không thiếu tiền tiêu, chỉ là trên mặt sáng của gương là được rồi. Có vẻ như ta không phải làm gì cả đời này, sống một cuộc đời như vậy cho đến cả đời. Phải, cha, con phát hiện siêu thị của chúng ta bất kể lấy đồ như thế nào, tất cả đều quay về như cũ, hình như sẽ tự động bổ sung hàng hóa. Thật tuyệt vời phải không? Chúng ta đều xuyên không rồi, có cái gì mà chúng ta không thể làm đầu bếp. Với kỹ năng nấu nướng của một đầu bếp, mấy năm làm đầu bếp ta luôn nấu ăn cẩn thận, cuối cùng vẫn bị sa thải. Người cha của ta chắc chắn là đầu bếp giỏi nhất thế gian. Bố ơi, thứ đó bán ở đâu? Loại này, chỗ nhỏ như chúng tôi không bán được giá đâu. Ta có chuyện quan trọng muốn nói. Đại Bảo, đi lấy cho cha con một chai bia lạnh đi. Đừng nói nhảm nữa. Nghe ta này, Phù Thành có phòng đấu giá, tài sản của Dạ Vương bán đấu giá đồ bên trong, bảo vệ quyền riêng tư rất tốt, không ai dám hỏi tin tức của chúng ta ở hội trường, cũng không dám gây chuyện bên trong. Đến lúc đó chúng ta bán xong thì nhanh chóng rút khỏi hội trường, không ai có thể biết chúng ta là ai. Dạ Vương nếu là con trai ta, chắc là thái tử. Người phụ nữ duy nhất của ta là hoàng hậu của ta. Sinh cho ta 4 đứa con. Đáng tiếc Hồng Nhan nhưng bạc phận còn đi trước ta 1 năm. 4 đứa con trai đều là anh em hiếu thuận, chưa bao giờ nghĩ đến việc tranh giành hoàng vị. Ngay cả đứa con thứ hai cũng cảm thấy mình là một vị vương gia nhàn rỗi. Cho hắn ngôi vị hoàng đế cũng không đổi đâu. Nói vậy đi, vị vua này không phải là con trai ta sao? Vị vua kia đó là cháu trai ta. Anh bạn, đây không phải muốn gặp con trai mình sao? Bây giờ đệ như thế này, có thể bị coi là kẻ nói dối không? Tỷ tỷ ta không còn là trẻ con nữa. Ta thông minh, ta chỉ muốn đi xem thôi. Tốt nhất là kết thúc. Có lẽ đời này, liệu ta có thể gặp được hoàng hậu của ta khi nàng còn nhỏ không? Được, con có thể làm điều này. Thời gian trước, ta cũng đã làm rất nhiều việc khi theo đuổi mẹ của con. Bên chúng ta thường gọi là theo đuổi. Đúng rồi, nghe nói Dạ Vương này không rảnh rỗi ở kinh thành, thường xuyên trở về và sống tại mảnh đất của mình, cũng thường xuyên đi chơi. Vậy ta chắc rồi, là con thứ hai nhà ta. Được rồi, vậy ngày mai chúng ta sẽ đến Phủ Thành, ở nhà mỗi ngày, chưa tận mắt thấy bên ngoài cổ đại này trông như thế nào. Sáng sớm ngày hôm sau, Diệp Đại Cường cầm một miếng thịt đến nhà dân làng, mượn một chiếc xe. Phải đến thành lúc 2 giờ sau mới đến. Mấy người trên đường đi nhìn phong cảnh trò chuyện, cũng còn thấy sẽ đến sớm thôi. Cũng chỉ có thế thôi, không có sự thịnh vượng như tưởng tượng. Nhưng chưa bao giờ thấy cảnh này, cũng mới lạ. Phía trước là nhà đấu giá sao? Xuống xe, ta rất nóng lòng được gặp con trai ta. Nhà đấu giá đôi khi có người mang đến những báu vật kiểu phương Tây, để không cho người ta tìm ra thân phận, sẽ ăn mặc rất kín đáo. Nhưng mấy người này cũng quá khiêm tốn quá phải không? Có điều, thật tò mò mấy người này đến bán đấu giá kho báu gì. Đừng coi thường người khác, tìm người phụ trách của anh ra đây. Kho báu tốt. Tôi sẽ bảo ông chủ của chúng tôi chờ một chút. Ông chủ, ngài nhanh chóng ra ngoài xem nhé. Có mấy vị gia mang theo bảo vật đến đây. Tôi đã làm việc lâu như thế rồi, ánh mắt nhìn người của tôi tuyệt đối không thể sai. Nhanh lên, dẫn ta đi. Không phải chứ, sao con trai thứ hai của ta lại biến thành bộ dạng như thế này? Chắc chắn rồi, tuổi thơ không có cha là không trọn vẹn. Ta là chủ cửa hàng của phòng đấu giá này, nhưng có bảo vật gì cần được đấu giá? Không biết là cái gì. Thật là trong suốt, không có tạp chất. Đây không phải là lưu ly sao? Ha, lưu ly, cười chết ta rồi. Đây không phải là thủy tinh 9 tệ miễn phí vận chuyển sao? Không, cũng không. Vật này tên là thủy tinh, tinh khiết hơn lưu ly và dễ vỡ hơn lưu ly. Cũng chính là hai đặc điểm này, nó quý hơn cả lưu ly. Đây là tôi đi biển, mua từ nước ngoài với giá rất lớn, tổng cộng đều không có mấy bộ. Trên đường vận chuyển còn có chút hư hỏng. Mức độ quý giá của thứ này có thể tưởng tượng được. Có thể theo ra biển và trở về nguyên vẹn. Mang về kho báu như vậy,
Mấy người này không đơn giản đâu. Không biết giá dự kiến của mấy người là... Ông chủ xem sao? Tôi tin rằng ông chủ sẽ không làm chúng tôi thất vọng. Các vị đưa loại bảo vật tốt này cho phòng đấu giá của chúng tôi. Tin tưởng chúng tôi. Yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ đấu giá tốt nhất. Ngày hôm sau sẽ có một cuộc đấu giá. Đến lúc đó có rất nhiều quý nhân đến. Bảo vật thủy tinh này, giá cả chắc chắn sẽ không làm ngài thất vọng. Rất tốt. Tại hạ xin phép. Sau khi chủ tiệm đấu giá cử vài người ra ngoài, rồi vội vã chạy đến Dạ Vương phủ. Vào Vương phủ, theo quản gia vào thư phòng, bên trong là một người đàn ông trẻ, ăn mặc sang trọng, đẹp trai, toàn thân lộ ra khí chất cao quý bất phàm. Vương gia hôm nay phòng đấu giá có người đưa đến 2 bộ cốc, gọi là thủy tinh, trong suốt hơn cả lưu ly, rất đẹp. Phải không? Khuôn mặt đẹp trai của hoàng tử, quả thực là đỉnh cao của nhan sắc, ngay cả ta cũng phải tránh đường. Chứ đừng nói tới các cô gái.